Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime nha. Và đây là cục slime mẫu của mình. Đây, nó rất là đặc. Và cục slime này mình vừa mới nghĩ ra tối nay. Và mình không xem của ai hết. Mình không biết ai nghĩ ra chưa. Nhưng đây là thử nghiệm. Hồi tối mình đã thử rồi. Đây. Và mình làm từ hồi tối. Sau khi đã làm thành công thì mình không để vào tủ lạnh mà mình để ở ngoài. Mà sáng nay nó vẫn rất là đặc như thế này. Để các bạn có thể thấy. Rồi, và cách làm slime, nguyên liệu rất là dễ. Đồ đựng, các bạn dùng đồ đựng nào mà nó bằng phẳng nha. Giống như cái thước Ike này. Đồ khuấy. Ở đây ta còn 2 đồ đựng là muối. Và không thể thiếu, đó chính là dầu gội đầu. Ở đây mình dùng Clean. Nếu như các bạn nào không có Clean thì các bạn hãy dùng Lifebuoy, Do hoặc là X-Men. Nói chung là dầu gội đầu là được. Nhưng mà các bạn dùng dầu gội đầu lại đặc nha. Và sữa rửa mặt Pond. Và bây giờ mình sẽ cho dầu gội đầu lên. Và mình sẽ cho cái vào một cái đồ như vậy để lát nữa mình trộn lên. Sau đó mình mới cho ra đồ đựng bằng phẳng được. Các bạn cho bao nhiêu tùy thích. Tiếp theo mình sẽ khuấy lên. Rồi, bây giờ mình sẽ cho sữa rửa mặt Pond vào. Rồi mình khuấy lên. Ấy da, may nó chưa đổ. Độ khuấy của mình hơi dài. Tiếp theo mình sẽ cho một chút muối vào. Tí xíu mà thôi. Mình khuấy lên. Rồi, giờ mình sẽ đem vào bỏ trong tủ lạnh nha. Rồi bây giờ mình đã lấy slime trong tủ lạnh ra. Mình sẽ khuấy lên. Rồi mình sẽ cho ra đây. Nhưng mà trước khi cho chắc mình phải cho thêm một nhúm muối nữa. Và mình sẽ nói luôn, thí nghiệm của mình hôm qua thì sau khi bỏ ra đây mình đã khuấy lên và mình đã
bỏ rất là nhiều muối. Thường thường là chúng ta sẽ bỏ ít muối để tránh lỏng, phải không nào? Ở đây mình lại khác người, mình lại bỏ rất là nhiều muối, nhưng mà không ngờ nó lại đặc, nó không có lỏng. Các bạn cũng có thể thay thế muối bằng baking soda. Baking soda thì các bạn có thể mua ở các tiệm thuốc, đều có hết. Mình sẽ khuấy lên. Tiếp theo mình sẽ cho từ từ muối vào. Nó bắt đầu đông đặc rất là đẹp. Rồi, bắt đầu công đoạn này mình sẽ cho rất là nhiều muối vô luôn. Đó, các bạn có thể thấy mình cho rất là nhiều. Lúc đầu mình cũng có thử làm slime, rồi mình cũng có đăng slime không còn hồ, và mình cũng có đăng lên YouTube. Và mình cho rất là nhiều muối và nó rất là lỏng, tại vì mình sử dụng sữa tắm. Còn giờ mình sử dụng dầu gội thì không biết sao nữa. Thì nó lại rất là đặc nữa các bạn. Các bạn có thể thấy nó đang rất là lỏng, phải không? Đúng rồi, nó đang rất là lỏng. Nó rất là lỏng. Sẽ cho thêm. Cho rất là nhiều. Đó, và bắt đầu nó sẽ sền sệt lại. Đầu tiên các bạn sẽ cho như thế, nhưng bây giờ mình sẽ cho nguyên một nắm tầng này, nhưng mình sẽ chỉ bỏ một chỗ mà thôi. Rồi, như vậy thì slime của mình sẽ nhanh đặc hơn. Đó, các bạn có thể thấy nó bắt đầu sền lại, rất là đặc. Sẽ tiếp tục cho. Đây. Sẽ cho một chỗ thì càng ngày nó sẽ càng đặc. Đó, các bạn có thể thấy nó rất là đặc. Đầu tiên các bạn thấy nó lỏng hay không nè? Giờ thì nó đã rất là đặc. Wow, và slime của mình đã thành công rồi các bạn ơi. Nếu các bạn muốn đặc thêm, chúng ta sẽ cho thêm muối. Wow, slime của mình đã thành công. Các bạn có thể thấy. Ta-da! Vậy là slime của mình đã thành công rồi. Chúc các bạn thành công nha. Nếu như bạn nào không thành công, hãy subscribe ở dưới bình luận và mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết hơn. Rồi đây, rất là. Mình sẽ cho thêm vào. Các bạn càng cho nhiều muối thì nó sẽ càng đặc. Đó các bạn, rất là đặc. Và như vậy là slime của mình đã thành công rồi. Tạm biệt các bạn.